Điện máy EV Quảng Ngãi vẫn cung cấp cho anh em mình những dòng máy khoan bàn đến từ các thương hiệu khác nhau nha anh em. Và đây là dòng máy khoan bàn tầm giá rất là rẻ nha anh em. Để cho anh em mình có thể dễ dàng đầu tư sử dụng phân khúc nhà xưởng. Đầu kẹp sẽ là đầu kẹp 13 ly nè, và anh em có thể thấy được là nguyên một cái khung và bộ sườn của dòng máy khoan bàn này rất là chắc chắn và dày dặn nha anh em. Với công suất là 180W, và dòng này sẽ sử dụng nguồn điện là 220, cho nên anh em sử dụng nhà xưởng gia đình nữa cũng có thể dễ dàng sử dụng và đầu tư dòng máy này nha anh em. Và hiện tại thì giá chỉ lăn quanh đâu đó là tầm 22 củ là anh em đã có máy nha. Và anh em nào quan tâm thì có thể đến với điện máy EV Quảng Ngãi để trải nghiệm máy cũng như là đầu tư cho mình dòng máy nha. Bên em có hỗ trợ trả góp cho anh em mình nhé.